Hi, welcome to the Lam Rim Retreat, the Steps of the Path to Liberation. I'd like to welcome Stanley Chen, my translator. Thank you for coming. Xin chào mừng các bạn đến với khóa tu Lam Rim, những bước của con đường giải thoát. Tôi muốn chào mừng Stanley Chen, người phiên dịch của tôi. Cảm ơn bạn đã đến. And thank you for translating over and over. Và bạn biết đấy, cảm ơn bạn vì đã phiên dịch rất nhiều lần. So as you probably know, this is our 35th Steps to the Path Retreat. Vì vậy, như các bạn đã biết, đây là khóa tu những bước trên con đường giải thoát thứ 35. And we are going through one of the greatest books, in my opinion, ever written in this world. Và chúng ta sẽ học một trong những cuốn sách vĩ đại nhất từng được viết trên thế giới này, theo ý kiến của tôi. It's called The Gift of Liberation, Put in Your Hand. Nó được gọi là món quà của sự giải thoát trong lòng tay. And it's a beautiful idea that if you study this book and if you read this book, Và nó là một ý kiến tuyệt vời nếu các bạn nghiên cứu cuốn sách này và nếu các bạn đọc cuốn sách này. then it's like somebody just coming and giving you freedom, liberation. Yeah. Khi đó nó giống như là ai đó sẽ đến và trao cho các bạn sự tự do vậy, sự giải thoát. So this time we're going to be doing this retreat at home. Vì vậy, thời gian này chúng ta sẽ thực hiện khóa tu này tại nhà. Because of the virus situation around the world. Vì tình hình virus trên khắp thế giới. And I think it might even be better. Và tôi nghĩ nó thậm chí có thể tốt hơn ở đấy. So each day we're going to do about half an hour of filming. Vì vậy, mỗi ngày chúng tôi sẽ quay phim khoảng nửa giờ đồng hồ. And it will go for 25 days. Và điều này sẽ kéo dài trong 25 ngày. And I think it'll be a great format for all of us. Và tôi nghĩ nó sẽ là một mô hình tuyệt vời cho tất cả chúng ta. And we'll also be doing meditations together during that time. Và chúng ta cũng sẽ thực hành thiền định cùng nhau trong suốt thời gian này. So each segment, each day is going to have its own name. Vì vậy, mỗi phần, mỗi ngày sẽ có tên riêng của nó. And each segment will have its own ideas behind it. Và mỗi phần sẽ có những ý tưởng riêng đằng sau nó. And each segment has its own main image or picture. Và mỗi phần có hình ảnh hoặc bức tranh riêng. So what you see here in the picture Vì vậy, những gì các bạn nhìn thấy ở đây trong bức tranh are steps going into the sky and there's a door in the sky. là những bước đi lên bầu trời và có một cánh cửa trên bầu trời. And that's the meaning of the word Lam Rim. Và đó là ý nghĩa của từ những bước trên con đường giải thoát. I like to think of it like when you buy a piece of furniture from IKEA. Tôi thích nghĩ nó giống như là khi các bạn mua một món đồ nội thất từ IKEA. You get a paper and it says first do this, then do that, then do that, then do that. Các bạn sẽ có một tờ giấy và nó nói rằng đầu tiên hãy làm điều này, tiếp theo đó hãy làm điều đó, tiếp theo đó hãy làm điều đó và tiếp theo đó hãy làm điều đó. And you don't have to think too much. Và các bạn không cần phải nghĩ quá nhiều. You just do the first thing. Các bạn chỉ làm điều đầu tiên thôi. Hook these two things together. Hãy kết nối hai điều này với nhau. Then okay, what's the second thing? Được rồi, điều thứ hai là gì? It says screw the screw here. Nó nói rằng hãy bắt vít ở đây. Then you just, Tiếp đó các bạn chỉ, it's for dummies. bạn biết đấy, điều đó cho những người khờ khạo. And you don't think about the chair you're making. Và các bạn không nghĩ về cái ghế mà các bạn đang lắp. You just do those instructions one by one. Và các bạn chỉ làm theo những hướng dẫn đó từng bước một. I don't know about you, but I get scared when I buy those furniture that I have to put together. Tôi không biết các bạn thì sao, nhưng tôi sợ khi tôi mua đồ nội thất mà tôi phải lắp chúng. And I look at all the papers and all the screws and I think, I'm going to fail. Tôi nhìn thấy tất cả các tờ giấy hướng dẫn lắp đặt và tất cả những con ốc vít và tôi nghĩ, tôi sẽ thất bại. And in my long life, what I learned, Và trong cuộc đời dài của tôi, những gì tôi học được là just shut up, hãy im lặng, open the box, mở hộp ra, get the instruction book. lấy cuốn sách hướng dẫn. Don't look at the whole thing. Đừng nhìn tất cả điều đó. Don't look at all the parts. Đừng nhìn tất cả các phần. Just look at the first sentence. Chỉ nhìn vào câu đầu tiên. Put this screw in this hole. Đặt con vít này vào cái lỗ này. And then I do that. Và rồi tôi làm điều đó. And I feel okay. Và tôi cảm thấy ổn. Then I say, okay, I'm ready for the second one. Tiếp đó tôi nói được rồi, tôi sẵn sàng cho cái thứ hai. And then just if I take it piece by piece, Và tiếp đó nếu tôi chỉ lấy từng miếng một, step by step, từng bước một. and I don't worry too much really about what I'm going to get at the end. Và tôi thật sự không lo lắng quá nhiều về những gì tôi sẽ nhận được vào lúc cuối. Then suddenly the last screw went in. Và tiếp đó đột nhiên con ốc vít cuối cùng được lắp vào.
And suddenly I have a beautiful chair. Và đột nhiên tôi có một cái ghế đẹp. My partner Veronica says, "Oh, you're so smart." Đối tác của tôi, Veronica nói, anh thật thông minh. And actually, I'm not smart. I'm stupid. I just do one by one. Và thật ra tôi không thông minh, tôi ngốc nghếch, tôi chỉ làm từng cái một thôi. So Lam Rim is the same. Vì vậy, những bước trên con đường giải thoát cũng giống như thế. Just do the steps, dummy, one by one. Chỉ cần làm các bước mô phỏng, từng bước một. Then suddenly one day you look down, you don't have a chair. Rồi đột nhiên một ngày các bạn nhìn xuống và các bạn không có cái ghế. You have a Buddha body. Các bạn có thân Phật. You're like, oh, I'm done. Khi đó giống như là, tôi đã hoàn thành. So think like that. Vì vậy hãy nghĩ như thế này. Just take the steps one by one. Hãy chỉ bước từng bước một. Enjoy each step, focus on each step. Tận hưởng mỗi bước, tập trung vào mỗi bước. And then by the end, you're Buddha and you didn't have to do anything. Và cuối cùng các bạn là Phật và các bạn đã không cần phải làm bất cứ điều gì. Okay, so we started these retreats in 2010. Được rồi, vì vậy chúng tôi đã bắt đầu những khóa tu này vào năm 2010. Usually 7 to 10 days. Thường là 7 đến 10 ngày. And oftentimes we went to Diamond Mountain Retreat Center. Và thông thường chúng tôi đi đến trung tâm tu học núi Kim Cương. And more recently to other countries. Và gần đây là tới những nước khác. We have a very pleasant annual retreat in the summer in Guadalajara, Mexico. Chúng tôi có khóa tu thường niên rất dễ chịu vào mùa hè ở Guadalajara, Mexico. And nowadays we have a special retreat in Bali each year at around December. Và ngày nay chúng tôi có một khóa tu đặc biệt ở Bali mỗi năm vào khoảng tháng 12. And Jasmine Yao from Guangzhou and her team. Jacqueline Chao từ Quảng Châu và đội ngũ của cô ấy. They have like 700 people come Họ có khoảng 700 người to a beautiful hotel. đến một khách sạn tuyệt đẹp. And we enjoy swimming in the ocean. Và chúng tôi tận hưởng bơi lội ở biển. So we'll still be doing those retreats. Vì vậy, chúng tôi vẫn sẽ thực hiện những khóa tu If the này. virus has settled down by July, Nếu tình hình virus được ổn định vào tháng 7, we'll see you in Mexico. chúng tôi sẽ gặp các bạn ở Mexico, It's a very beautiful place. một nơi tuyệt đẹp. And then in December, we'll see you in Bali. Và tiếp đó trong tháng 12, chúng tôi sẽ gặp các bạn ở Bali. And in October, we'll do a special retreat at Diamond Mountain in Arizona in America. Và trong tháng 10, chúng tôi sẽ thực hiện một khóa tu đặc biệt tại núi Kim Cương ở Arizona, ở Mỹ. So each time we do a retreat, Vì vậy, mỗi lần chúng tôi thực hiện một khóa tu, at the beginning, ngay từ đầu, I like to tell you how far did we go, how far do we have to go. tôi muốn nói với các bạn là chúng ta đã học được bao nhiêu và chúng ta còn phải học bao nhiêu nữa. And I can see from how fast we are going. Và tôi có thể nhìn thấy chúng ta đang học nhanh như thế nào. And by the way, I am purposely not going fast. Và nhân tiện, tôi cố tình không dạy quá nhanh. They say when you drink an old wine, I don't drink a wine, but Họ nói khi các bạn uống một chai rượu lâu đời, tôi không uống rượu. but you should drink it slow. Nhưng các bạn nên uống chậm rãi, Enjoy the taste. tận hưởng hương vị. You know, Bạn biết đấy, swish it around in your mouth đưa nó quanh miệng các bạn and then swallow. You know? và rồi nuốt. So I want to study the steps to the path like that. Vì vậy, tôi muốn nghiên cứu những bước của con đường giải thoát giống như thế. We are going slow. Chúng ta học từ từ. In English, we say we are savoring the taste. We are enjoying the taste. Trong tiếng Anh, chúng ta nói chúng ta đang thưởng thức hương vị, chúng ta đang tận hưởng hương vị. And we are stopping off many times Chúng ta sẽ dừng lại thường xuyên nhiều lần to go deeper. để học sâu hơn. And in some of these sessions, we'll just do a meditation the whole time. Và trong vài phần sẽ chỉ thực hiện thiền toàn bộ thời gian. And so my dream is that these teachings on the steps to the path, Vì vậy, giấc mơ của tôi là những bài giảng, những bước trên con đường giải thoát này. the total plan is going to take 23 years. Toàn bộ kế hoạch sẽ tốn 23 năm. We already finished 10 years. Chúng ta đã hoàn thành được 10 năm. And my total plan is 13 more years. Và toàn bộ kế hoạch của tôi là thêm 13 năm nữa. If we go on schedule, Nếu chúng ta làm theo đúng kế hoạch, we will finish in 2039. chúng ta sẽ hoàn thành vào năm 2039. And I will be 87 years old. Và tôi sẽ 87 tuổi.
Stanley will be 20, I think. Stanley sẽ 20 tuổi, tôi nghĩ thế. Just kidding. Chỉ đùa thôi. And so, in my feeling, in my opinion, Vì vậy tôi cảm thấy, theo ý kiến của tôi, I want these teachings to be part of your whole life. tôi muốn những bài giảng này là một phần của toàn bộ cuộc sống của các bạn. So 23 years is a big part of anybody's adult life. Vì vậy, 23 năm nó là một phần lớn của cuộc đời trưởng thành của bất cứ ai. And my dream is that you have this support in your life Và giấc mơ của tôi là các bạn có sự hỗ trợ này trong cuộc đời của các bạn for 23 years. trong 23 năm. And every year, Và mỗi năm, 3-4 times, 3 hoặc 4 lần, you'll have the opportunity to go to another retreat if you want in person. các bạn sẽ có cơ hội để tham dự các khóa tu khác nếu các bạn muốn xem trực tiếp. But we also broadcast them for free. Nhưng chúng tôi cũng sẽ phát sóng miễn phí chúng. If we might ask you to help with the cost of the airplane if you have to come there. Chúng tôi có thể yêu cầu các bạn giúp đỡ với chi phí vé máy bay nếu các bạn phải đến đó. Or the hotel cost, Hoặc chi phí khách sạn, or the cost of these cameras and all of this equipment. hoặc chi phí máy ảnh và tất cả các thiết bị này. But there's no charge for the teaching. Nhưng không có thu phí cho việc giảng dạy. And so for 23 years, Vì vậy trong 23 năm, I want you to just enjoy these classes. tôi muốn các bạn chỉ tận hưởng những lớp học này. And I think it will be a foundation for your life. Và tôi nghĩ nó sẽ là nền tảng cho cuộc sống của các bạn. My teacher took 30 years. Thầy giáo của tôi tốn 30 năm. He taught it twice in 30 years. Ngài đã giảng nó 2 lần trong 30 năm. And for me, it gave me a foundation for the happiness of my life. Và đối với tôi, nó đã cho tôi một nền tảng cho niềm hạnh phúc của cuộc đời tôi. So, okay, it's the 35th retreat now. Được rồi, bây giờ đây là khóa tu thứ 35. We'll finish this book after 50 retreats. Chúng ta sẽ hoàn thành cuốn sách này sau 50 khóa tu. Then this book has a sister book, Tiếp đó cuốn sách này có lại một cuốn sách trước đó, which is called The Great Steps on the Path by Jetsun Karma. được gọi là Những bước tuyệt vời trên con đường, được viết bởi Ngài J. Tsongkhapa. Actually, that Lam Rim was written before this Lam Rim. Thật ra bản Lam Rim đó được viết trước bản Lam Rim này. And when that steps to the path reached the last two of the 6 perfections, Và khi những bước trên con đường đó nói tới 2 ba la mật cuối cùng của 6 ba la mật, which is meditation and emptiness, đó là thiền và tính không. then Tsongkhapa, there's a story. He had trouble writing it. Tiếp đó Ngài Tsongkhapa có một câu chuyện, Ngài có vấn đề trong việc viết cuốn sách này. And he started, but he wasn't doing a very good job. Và Ngài đã bắt đầu nhưng Ngài đã không làm tốt việc này. And then he prayed to Manjushri, the angel of wisdom. Và tiếp đó Ngài đã cầu nguyện Ngài Văn Thù Sư Lợi, thiên thần của trí tuệ. And then he was able to finish the section about meditation and emptiness. Và rồi Ngài Tsongkhapa đã có thể hoàn thành về phần thiền và tính không. And it's something like 200 pages. Và cuốn sách đó khoảng 200 trang. So for dessert, Vì vậy cho món tráng miệng, after we finish the 50 retreats, sau khi chúng ta hoàn thành 50 khóa tu, let's do another 40 retreats chúng ta hãy thực hiện 40 khóa tu khác about this great presentation of meditation, how to meditate and how to see emptiness. về bài thuyết trình cực kỳ vĩ đại về thiền như thế nào và làm thế nào để nhìn thấy tính không. So that's our plan. Vì vậy, đó là kế hoạch của chúng tôi. Your life will go through many changes. Cuộc đời của các bạn sẽ đi qua nhiều thay đổi. During this 33 years total, Trong suốt tổng cộng 33 năm này, your life will go through many changes. cuộc đời của các bạn sẽ đi qua nhiều thay đổi. Sometimes you might be very interested in these retreats. Đôi khi các bạn có thể rất quan tâm tới những khóa tu này. You will travel to Mexico or to Bali or America to see those retreats. Các bạn sẽ du lịch tới Mexico hoặc tới Bali hoặc tới Mỹ để tham gia những khóa tu đó. And then sometimes your family life or your business life or your
personal emotions will change for a few years. Và rồi đôi khi cuộc sống gia đình của các bạn hoặc cuộc sống kinh doanh của các bạn hoặc những cảm xúc cá nhân của các bạn sẽ thay đổi trong một vài năm. And maybe you will just watch them on the video. Và có thể các bạn sẽ chỉ xem chúng trên video. Or maybe you will decide you're too busy to watch. Hoặc có thể các bạn sẽ quyết định các bạn quá bận để xem chúng. But our plan, ACI's plan, Nhưng kế hoạch của chúng tôi, kế hoạch của ACI, we will video everything. chúng tôi sẽ video mọi thứ. You'll have 33 years of videos. Các bạn sẽ có các video của 33 năm. And when you're ready, Và khi các bạn sẵn sàng, anytime you want, bất cứ khi nào các bạn muốn, you can go on the ACI website and you can see, you can access these videos. các bạn có thể vào trang web của ICI và các bạn có thể xem, các bạn có thể truy cập những video này. So don't worry too much about Vì it. vậy, đừng lo lắng quá nhiều về nó. If you feel very interested, Nếu các bạn cảm thấy rất thích thú, then fly to where the retreat is being held. hãy bay tới nơi đâu có khóa tu được tổ chức. If you're busy, then watch it online. Nếu các bạn bận thì hãy xem nó trực tuyến. If you're super busy, save it for later. Nếu các bạn cực kỳ bận rộn, hãy lưu nó cho sau này. But our commitment Nhưng cam kết của chúng tôi là is that in your life, trong cuộc sống của các bạn, you will have these many years of teachings. các bạn sẽ có những bài giảng của nhiều năm. They will be ready for you anytime you're ready. Chúng sẽ sẵn sàng cho các bạn bất cứ lúc nào các bạn sẵn sàng. In my experience, Theo kinh nghiệm của tôi, when people get a serious illness like cancer, khi mọi người mắc các bệnh nghiêm trọng giống như ung thư, or something happens big in their life like their husband or wife passes away, hoặc điều gì đó lớn xảy ra trong cuộc sống của họ giống như chồng hoặc vợ của họ qua đời, then they need support. và rồi họ cần sự hỗ trợ. And these videos on the steps of the path, Và những video, những bước trên con đường giải thoát này, they will be waiting for you. chúng sẽ đợi các bạn khi các bạn sẵn sàng. When you're ready, they'll be here. Chúng sẽ ở đó And we make that commitment to you. và chúng tôi thực hiện cam kết đó với các bạn được chứ. All right, so let's talk about the big divisions or the big parts we've already finished. Được rồi, vì vậy chúng ta hãy nói về những mục lớn hoặc những phần lớn chúng ta đã hoàn thành In these last 10 years, trong 10 năm qua. the steps of the path are divided into 3 big divisions. Những bước trên con đường giải thoát được chia thành 3 mục lớn. The short name is Kebuchung, Tên ngắn gọn là Kebuchung, Kebuding, Keburing and Kebuchambu. và Kebuchambo. Kebuchung means Kebuchung có nghĩa là the teachings for people of lowest capacity. những lời bài giảng dành cho những người có năng lực thấp nhất. And lowest capacity person in the Lamrim Và người có năng lực thấp nhất trong những bước trên con đường giải thoát is somebody who's worried, are they gonna go down after they die? là người lo lắng liệu họ sẽ tái sinh ở cảnh giới thấp sau khi họ qua đời không? And right now, maybe you're not worried about Và ngay lúc này có lẽ các bạn không lo lắng về điều đó. it. But if something happens to you, Nhưng nếu điều gì đó xảy đến với các bạn, if you get a serious disease, nếu các bạn bị bệnh nặng, you get into an accident of some kind, hoặc các bạn bị một loại tai nạn nào đó, it will become the most important thing in your life. nó sẽ trở thành điều quan trọng nhất trong cuộc đời các bạn. Like, where am I going after this? Giống như tôi sẽ đi về đâu sau này, And how can I get some insurance that I won't go down? và làm thế nào tôi có thể có một vài sự bảo đảm rằng tôi sẽ không tái sinh vào những cảnh giới thấp. So that motivation or that capacity, Vậy nên động lực đó hoặc năng lực đó, it's called literally it's called a small person. nó được gọi là, theo nghĩa đen, nó được gọi là một người nhỏ bé. Then a medium person, and we finished. Rồi một người tầm trung, và chúng ta đã kết thúc điều đó. If you didn't hear those early retreats, you can find them online. Và nếu các bạn chưa nghe những khóa tu trước đó, các bạn có thể tìm chúng trên mạng. And we'll put up all the links for you. Chúng tôi sẽ để tất cả các đường dẫn cho bạn. The second big section Phần lớn thứ hai được gọi là những người tầm is called trung, medium people. Medium motivation. động lực cấp trung bình. And these people are like, even if I'm reborn, even if I don't go down as an animal, Những người này thì giống như là, và thậm chí nếu tôi được tái sinh, thậm chí nếu tôi không tái sinh như là một con vật,
Even if I'm born as a human, Nếu tôi được sinh ra làm người it's so much trouble. thì cũng sẽ có rất nhiều rắc rối. You know, I would like to reach nirvana, Và các bạn biết đấy, tôi muốn đạt tới Niết Bàn. and then I don't have to go back to a life full of problems. Và rồi tôi không muốn phải quay lại cuộc sống có đầy những vấn đề. You know, getting older and older, Các bạn biết đấy, càng ngày càng già đi, my body falling apart, cơ thể tôi dần dần yếu đi, losing my family. mất đi gia đình. Okay, I don't even want to go through a human life again. Tôi thậm chí không muốn quay lại cuộc sống làm người một lần nữa. I would like to find, you can say a human life, but one as we call arhat, or someone who reached nirvana. Tôi muốn tìm, các bạn có thể nói cuộc sống con người, nhưng người đó chúng ta gọi là A-la-hán. And they will never again live a life with any trouble in it. Hoặc ai đó đạt được Niết Bàn, họ sẽ không bao giờ sống lại một cuộc sống với bất kỳ rắc rối nào. And in the highest section of this teaching Và rồi phần cao nhất của bài giảng này is a Kibuchambo. là Chebuchenpo, These are called great people, được gọi là những người vĩ đại, and their motivation is more complete. và động lực của họ thì hoàn thiện hơn. Say, even if I get out of all pain, Họ nói thậm chí nếu tôi thoát ra khỏi mọi nỗi đau, it wouldn't be very nice if my family cannot come with me and my friends cannot come with me. cũng không tuyệt vời nếu gia đình tôi không thể đi cùng với tôi và bạn bè tôi không thể đi cùng với tôi. And in fact, all the people in the world, Và trên thực tế tất cả mọi người trên thế giới and all the people in the many worlds of this universe. và tất cả mọi người trong rất nhiều thế giới của vũ trụ này. I was reading an article in a science magazine yesterday, Tôi có đọc một bài báo trong một tạp chí khoa học ngày hôm qua, and they've located thousands of planets, thousands of stars that have planets. và họ đã định vị được hàng ngàn ngôi sao mà có những hành tinh. And according to Buddha, there are people on some of those planets, Và theo Đức Phật, có người trên một vài trong số những hành tinh đó, and they are also going through the same trouble that we go through. và họ cũng trải qua những rắc rối tương tự như chúng ta đang trải qua. So part of being a bodhisattva, Vì vậy, một phần của một vị Bồ Tát, you don't just think about your own family, các bạn không chỉ nghĩ tới chính gia đình của các bạn, and you don't just think about your own neighbors. các bạn không chỉ nghĩ tới những người hàng xóm của các You bạn, think about people all over the world. mà các bạn nghĩ tới tất cả mọi người trên thế giới. If you study this teaching, Nếu các bạn nghiên cứu bài giảng này, you also realize your neighbors include many other planets. các bạn cũng nhận ra những người hàng xóm của các bạn bao gồm rất nhiều hành tinh khác. And we have to take care of all of them. Và chúng ta phải chăm lo cho tất cả họ nữa. So that's our highest motivation. Vì thế, đó là động lực cao nhất. Now, we are in the middle of the medium motivation right now after 10 years. Bây giờ chúng ta đang ở giữa động lực tầm trung sau 10 năm ngay lúc này. And that had two big parts. Và điều đó có hai phần lớn. One is called Tarpa Dunyaki Lokyepa, which means to try to have the motivation to reach a life which has no pain. Một được gọi là Tapadongagilo Keba, có nghĩa là cố gắng có động lực đạt tới một cuộc sống không có khổ đau. Yeah, how can I get to nirvana, which is Meyo Tongku? Vâng, làm sao tôi có thể đạt tới Niết Bàn, nơi mà không có thống khổ? And then the second big part of the medium person's motivation Và phần lớn thứ hai của động lực của những người tầm trung là is, okay, what's the path to get to nirvana? đâu là con đường đạt tới sự Niết Bàn? And to study the path to get to nirvana, you have to study something else, Và để nghiên cứu con đường đạt tới Niết Bàn, các bạn phải nghiên cứu một điều gì khác, which is called Kunjung Korwe Jugrim Samba, which means how did I get in this mess in the first place? được gọi là Kubung Kopa Srumrim Sabara, có nghĩa là làm sao tôi lại rơi vào đống hỗn độn này ngay từ đầu. And that question, how did I get in this mess in the first place, Câu hỏi đó, làm sao tôi lại rơi vào đống hỗn độn này ngay từ đầu, it has three parts. nó có 3 phần. First part Phần thứ nhất
how did I start to have negative thoughts like anger or desire or jealousy? Làm thế nào tôi lại bắt đầu có những suy nghĩ tiêu cực như giận dữ hay ham muốn hay đố kỵ vậy? Then secondly, Và thứ hai when là I have those negative thoughts, how do I collect karma? khi tôi có những suy nghĩ tiêu cực này, làm thế nào tôi tích lũy được nghiệp? Then because of that karma, Tiếp đó bởi vì nghiệp đó, I'm gonna go through death tôi sẽ qua đời and I will have to cross to another life. và tôi sẽ phải đi qua một kiếp khác. And then we explore, what does it feel like to die? What does it feel like to go to the next life? Và rồi chúng ta khám phá ra qua đời sẽ có cảm giác như thế nào, sang kiếp kế tiếp sẽ cảm thấy như thế nào. And we're in the middle of that section. Và chúng ta đang ở giữa của phần đó. So that's the end of the first segment. Vậy đó là kết thúc của phần thứ nhất. The first segment was called Where Have the Steps Taken Us? Phần thứ nhất gọi là những bước này đã đưa chúng ta về đâu? And we came a long way in 10 years. Và chúng ta đã đi được 10 năm. And now we are going to discuss, how is it that we die? What happens to us after we die? How do we go to the next? Và bây giờ chúng ta sẽ thảo luận, các bạn biết đấy, lúc chết chúng ta sẽ như thế nào, điều gì sẽ xảy ra sau khi chúng ta chết và chúng ta đi tới kiếp sau như thế So nào. we'll see you next time in segment 2. Vậy chúng tôi sẽ gặp các bạn lần tới trong phần thứ hai. Thank you. Cảm ơn các bạn.